vị đến với kênh Lê Đoàn IRB. Chúng tôi chuyên cung cấp các thông tin về dịch vụ sửa chữa phục hồi kim loại và chống mòn cho thiết bị của công ty trách nhiệm hữu hạn Lê Đoàn. Và ngày hôm nay, Minh Hiền sẽ được giới thiệu đến với quý vị đó chính là cách làm như thế nào mà Lê Đoàn có thể phục hồi lại được cánh bơm đã bị mòn. Và ngay sau đây, Minh Hiền xin mời quý vị sẽ cùng tham khảo về quy trình sửa chữa phục hồi và phủ gốm chống mòn cho cánh bơm của một bơm nước lớn nhé. Như quý vị đã biết là sau một thời gian hoạt động, cánh bơm của các bơm nước, đặc biệt là các loại bơm lưu lượng lớn, thường hay bị mòn do xâm thực, xói mòn và ăn mòn. Ngày nay, giải pháp sửa chữa tiết kiệm đã được ứng dụng tại các nước công nghiệp phát triển trên thế giới. Đó là định kỳ sau một số năm hoạt động, cánh bơm sẽ được tháo ra và đắp phủ lại gốm chống mòn để phục hồi lại toàn bộ cánh bơm mà không cần phải thay thế cánh bơm mới. Giải pháp này giúp giảm được chi phí sản xuất một cách đáng kể cho các nhà máy đang sử dụng bơm nước có lưu lượng lớn hoặc trung bình. Quy trình thực hiện sẽ gồm 5 bước như thế này. Bước 1. Phun bi để làm sạch và tạo nhám bề mặt kim loại. Sau đó dùng chất tẩy Cleaner Blend IRB 600 để tẩy sạch bụi bẩn dính trên bề mặt kim loại. Và bước 2. Đó là phủ sơn Brushable Ceramic IRB 200 màu đỏ hoặc IRB 210 màu xanh để tạo lớp lót chống oxy hóa và làm tăng thêm độ bám dính cho lớp đắp gốm tiếp theo. Bước 3. Đó là đắp mắt tiết gốm Ceramic Repair Putty IRB 450 để sửa chữa các bề mặt của cánh bơm bị mòn và phục hồi lại biên dạng của các cánh tát nước. Chiều dài đắp ở mỗi vị trí có khác nhau, nó tùy vào mức độ mòn ở từng vị trí trên cánh bơm. Bước 4. Phủ sơn Brushable Ceramic IRB 220 màu trắng để tạo lớp phủ chống xâm thực, chống ăn mòn và chống xói mòn cho cánh bơm. Một tính năng rất đặc biệt là loại sơn gốm trắng IRB 220 này hoàn toàn phù hợp cho tiêu chuẩn an toàn nước uống. Tiêu chuẩn quốc tế này có tên gọi là NSF. Và bước 5, bước cuối cùng là cân bằng động cánh bơm để làm cho cánh bơm không bị rung động khi vận hành. Và quý vị ơi, như vậy bước thứ 5 vừa rồi cũng đã khép lại cái quy trình sửa chữa phục hồi và phủ gốm chống mòn cho cánh bơm. Như quý vị đã biết, vật liệu gốm hay còn gọi là ceramic đạt được tính năng chống mòn và chống ăn mòn hóa học rất tốt. Và chính vì những tính năng đó mà ngày nay cái giải pháp đắp gốm, sơn phủ gốm đã được các nước công nghiệp nổi tiếng trên thế giới ứng dụng rất phổ biến vào việc chống mòn cho máy móc, thiết bị và đặc biệt là rất hiệu quả khi ứng dụng cho bơm. Còn đối với dịch vụ sửa chữa phục hồi, từ năm 2012 đến nay, công ty Lê Đoàn đã áp dụng công nghệ đắp phủ gốm để phục hồi lại các cánh bơm, thân bơm, van và các chi tiết trong máy nghiền, thực hiện cho nhiều nhà máy công nghiệp tại Việt Nam. Kết quả qua thực tế nhiều năm đã khẳng định giải pháp đắp và phủ gốm là giải pháp sửa chữa phục hồi rất tin cậy, hiệu quả và kinh tế. Và thưa quý vị, ngay bây giờ nếu như quý vị đang cần được hỗ trợ thêm thông tin hoặc là sử dụng dịch vụ đắp phủ gốm chống mòn thì đừng ngần ngại gì, hãy liên lạc ngay với công ty trách nhiệm hữu hạn Lê Đoàn. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.